Chơi gì thì chơi nhưng mà đừng chơi bóng bàn với người Trung Quốc. Bóng bàn là một bộ môn thể thao mà Trung Quốc đã biến nó thành biểu tượng quốc gia, dù nó không hề có nguồn gốc từ đất nước này. Môn thể thao này ra đời ở Anh Quốc vào cuối thế kỷ 19, khoảng những năm 1880, khi giới thượng lưu sử dụng những vật đơn giản, ví dụ như là sách để làm lưới, nắp hộp rượu làm vợt và một quả bóng nhỏ để chơi như một trò giải trí ở trong nhà. Đến năm 1901 thì cái tên ping pong đã được đăng ký làm thương hiệu và môn thể thao này dần được chuẩn hóa với quy tắc rõ ràng, lan rộng sang cả châu Âu rồi châu Á. Ở Việt Nam đơn giản gọi là bóng bàn, quả bóng đánh ở trên cái bàn. Ở Trung Quốc, bóng bàn du nhập vào đầu thế kỷ 20 qua những thương nhân và những nhà truyền giáo phương Tây. Ban đầu thì chỉ phổ biến trong giới thượng lưu ở Thượng Hải, nơi có những nhà bóng bàn đầu tiên mở cửa. Tuy nhiên, sau khi nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa thành lập vào năm 1949, chính phủ dưới thời của ông Mao Trạch Đông đã khuyến khích phát triển bóng bàn như một môn thể thao đại chúng bởi vì nó đơn giản, chơi rất rẻ và không đòi hỏi không gian rộng lớn, phù hợp với điều kiện lúc bấy giờ. Thế là từ một trò chơi của nước ngoài, bóng bàn nhanh chóng trở thành quốc kỹ, môn thể thao quốc gia và Trung Quốc bắt đầu thống trị thế giới từ những năm 1950. Sự thống trị này không chỉ nhờ tài năng thiên bẩm mà còn từ những chiến lược dài hơi, biến bóng bàn trở thành một công cụ ngoại giao và niềm tự hào dân tộc của Trung Quốc. Sự phổ biến của bóng bàn ở Trung Quốc là một trong những lý do chính khiến họ chơi giỏi đến mức vô đối. Với dân số hơn 1,4 tỷ người, bóng bàn không còn là môn thể thao xa xỉ mà trở thành hoạt động hàng ngày của mọi tầng lớp xã hội, từ trẻ em ở trường học đến người cao tuổi ở công viên. Từ những năm 1950, Trung Quốc đã đầu tư mạnh mẽ để phổ biến môn bóng bàn, xây dựng hàng nghìn bàn bóng công cộng và đưa vào chương trình giáo dục thể chất. Điều này tạo ra một bể tài năng khổng lồ, nơi hàng triệu người chơi nghiệp dư trở thành nguồn cung cấp cho các vận động viên chuyên nghiệp. Ví dụ, ở những thành phố lớn như Bắc Kinh hay Thượng Hải, bạn có thể dễ dàng thấy cảnh ông bà già đánh bóng bàn ở công viên vào buổi sáng, trong khi trẻ con được dạy từ mẫu giáo với những bài tập cơ bản về phản xạ và kỹ thuật. So sánh với các nước phương Tây, nơi bóng bàn thường chỉ là một sở thích cá nhân với thời gian luyện tập hạn chế vài giờ mỗi tuần, Trung Quốc lại biến bóng bàn trở thành một phần của văn hóa nước này, giống như cách bóng đá được yêu thích ở Brazil hay là bóng rổ được yêu thích tại Mỹ. Kết quả là Trung Quốc có một kim tự tháp tài năng vững chắc. Hàng triệu người chơi cơ bản ở đáy của kim tự tháp, hàng nghìn vận động viên chuyên nghiệp ở giữa và những ngôi sao Olympic ở đỉnh. Sự phổ biến này không chỉ nuôi dưỡng tài năng mà còn tạo động lực cạnh tranh rất khốc liệt, giúp vận động viên Trung Quốc luôn duy trì vị thế dẫn đầu thế giới. Có bột thì mới gột nên hồ, có nguồn cung rồi thì phải kể đến hệ thống đào tạo chuyên nghiệp và rất nghiêm của Trung Quốc. Từ khi trẻ em học mẫu giáo thì có năng khiếu, chúng đã được tuyển vào những trường thể thao chuyên biệt nằm rải khắp các tỉnh của Trung Quốc. Những trường này hoạt động như các lò luyện với những chương trình huấn luyện rất là cao, 6 đến 8 giờ mỗi ngày, thậm chí là còn hơn, tập trung vào kỹ thuật cầm vợt, thể lực, chiến thuật, tâm lý. Các huấn luyện viên hàng đầu thường là những cựu vận động viên quốc gia, những người đạt thành tích cao, áp dụng các phương pháp khoa học và kinh nghiệm để rèn luyện phản xạ nhanh như chớp và độ chính xác nhỏ hơn cả 1mm. Ví dụ, Ma Long, huyền thoại bóng bàn đã bắt đầu luyện tập khi mới 5 tuổi, trải qua hàng nghìn giờ luyện tập trước khi lên đội tuyển quốc gia. Hệ thống đào tạo ở Trung Quốc được mô tả là hiệu quả nhưng tàn nhẫn, đòi hỏi vận động viên hy sinh tuổi thơ, hy sinh sở thích cá nhân của mình, nhưng đổi lại họ sở hữu những kỹ năng vượt trội. Không giống như các nước châu Âu hay Mỹ, nơi vận động viên bóng bàn thường cân bằng giữa học tập và thể thao. Ở Trung Quốc, bóng bàn là một nghề nghiệp từ nhỏ với sự hỗ trợ toàn diện từ nhà nước, bao gồm thiết bị hiện đại và việc ăn cũng như là việc ở. Nhưng có một góc nhìn cực kỳ thú vị khác mà không phải ai cũng nói ra, đó là góc nhìn từ những nhà dân tộc học và những nhà nghiên cứu thể thao. Nó cho thấy bóng bàn rất phù hợp với văn hóa của người châu Á, đặc biệt là Trung Quốc, dựa trên sự kết hợp của nhiều yếu tố như là di truyền, lịch sử sinh tồn, môi trường sống và nhiều yếu tố. Một phần ý tứ trong bài phân tích này được lấy của nhà báo Nguyễn Lưu. Trước hết, hãy nói xa một chút về những môn không phải là bóng bàn. Hãy nhìn vào trường hợp của người Kenya và người Ethiopia, những người thống trị các bộ môn chạy bền như là marathon và chạy đường dài ở trên thế giới. Sự vượt trội này không chỉ xuất phát từ di truyền mà còn từ lịch sử sinh tồn của vùng đất của họ. Cha ông họ đã phải di chuyển những quãng đường dài hàng ngày để chăn nuôi gia súc, săn bắn hoặc tìm nguồn nước ở trong môi trường cao nguyên. Điều này rèn luyện hệ hô hấp và cơ bắp chậm, loại cơ bắp chuyên về sức bền, giúp cơ thể sử dụng oxy hiệu quả hơn. Tương tự, sự thống trị của người Jamaica trong các môn chạy nước rút như là 100m, 200m có thể được lý giải qua lăng kính dân tộc học.
nhấn mạnh vào lịch sử sinh tồn và môi trường sống. Lịch sử nô lệ vào thế kỷ 18-19 đã chọn lọc tự nhiên những cá nhân mạnh mẽ nhất từ châu Phi đến Jamaica, nơi họ phải lao động nặng nhọc trên những đồn điền, thường xuyên di chuyển nhanh trong địa hình đồi núi và vùng bờ biển nông. Một giả thuyết thú vị đến từ các nhà nghiên cứu là lối sống của những người ven biển, với chân thường ngập trong nước nông khi đánh bắt, đã rèn luyện tần suất bước chân cao từ nhỏ, tăng cường sức mạnh của cơ đùi và khả năng đẩy lực thật nhanh. Vậy thì nó có liên quan gì đến Trung Quốc và bóng bàn? Chuyển sang bóng bàn, các dân tộc Á Châu, đặc biệt là người Trung Quốc, thể hiện sự khéo tay vượt trội, phù hợp với môn thể thao này. Một môn thể thao đòi hỏi sự tinh tế, nhanh nhạy, kiểm soát chính xác ở cổ tay và ngón tay. Từ cái góc độ dân tộc học, lối sống truyền thống của người châu Á với hàng nghìn năm hái lượm, làm thủ công như là đan lát, dệt vải, khắc gỗ, làm đồ gốm đã rèn luyện sự khéo tay từ thế hệ này sang thế hệ khác. Ở Trung Quốc, văn hóa nông nghiệp lúa nước và các nghề thủ công, rồi là cả chuyện viết chữ như là thư pháp hoặc là chơi nhạc cụ đòi hỏi sự phối hợp tinh vi giữa mắt và tay, tạo ra một lợi thế tự nhiên cho bóng bàn. Môn thể thao cần phản xạ nhanh, xoay cổ tay linh hoạt và kiểm soát lực đánh. Yếu tố di truyền cũng đóng vai trò quan trọng. Người châu Á thường có chiều cao trung bình, tỷ lệ cơ thể cân đối, tức là không bị quá cao, dễ mất cân bằng, và khả năng tập trung cao từ văn hóa Khổng giáo, nhấn mạnh sự kiên trì. Điều này giải thích tại sao không chỉ Trung Quốc mà Hàn Quốc, Nhật Bản cũng thống trị. Người Trung Quốc thì dường như nhận thức rõ lợi thế văn hóa này, nên sau bóng bàn, họ đã phát triển mạnh cầu lông, một môn thể thao khác nhấn mạnh sự khéo tay, tốc độ cổ tay và phản xạ tinh tế. Điều này cho thấy sự thích nghi văn hóa. Những môn khéo tay như là bóng bàn và cầu lông phù hợp hơn với lối sống ít di chuyển xa, tập trung vào kỹ năng tinh xảo so với những môn chân mạnh như là chạy bộ. Chưa hết, các nhà nghiên cứu còn chỉ ra sự liên hệ thú vị giữa thói quen ăn uống và phong cách cầm vợt ở trong bóng bàn. Những cái dân tộc phương Tây sử dụng dao dĩa, thường cầm vợt ngang, giống như cái kiểu bắt tay nhau ấy. Ngược lại, những nhóm dân tộc ăn bằng đũa như là người Trung Quốc, người Nhật Bản, người Hàn Quốc thường cầm vợt dọc, giống với cách cầm đũa, tập trung vào sự chính xác ở ngón tay và tốc độ gần bàn, tận dụng lợi thế khéo tay từ thói quen này. Điều này không chỉ trùng hợp mà là minh chứng cho cách văn hóa hàng ngày ảnh hưởng đến thể thao. Và không chỉ có vậy, một lý do sâu sắc nhất và thú vị nhất chính là vai trò lịch sử và chính trị của bóng bàn, đặc biệt qua sự kiện ngoại giao bóng bàn trong những năm 1970. Đây không chỉ là một chương sử thể thao mà còn là câu chuyện thay đổi lịch sử thế giới, góp phần củng cố vị thế bóng bàn tại Trung Quốc. Bối cảnh lúc đó là chiến tranh lạnh căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc. Mỹ áp đặt cấm vận kinh tế, trong khi Trung Quốc cô lập với phương Tây. Nhưng đến đầu thập niên 1970, cả hai bên đều thấy lợi ích trong việc xích lại gần nhau. Và bóng bàn, môn thể thao mà Trung Quốc đã thống trị, trở thành công cụ ngoại giao hoàn hảo vì tính thân thiện, dễ tổ chức và vì niềm tự hào dân tộc. Sự kiện ngoại giao bóng bàn bắt đầu một cách tình cờ nhưng đầy kịch tính tại giải vô địch bóng bàn thế giới năm 1971 tại Nhật Bản. Ngày 6 tháng 4 năm 1971, vận động viên Mỹ Glenn Cowan, 19 tuổi, với phong cách hippie, lỡ chuyến xe buýt của đội mình và nhảy lên xe của đội Trung Quốc. Ban đầu thì không khí căng thẳng, bởi vì những vận động viên Trung Quốc được lệnh tránh tiếp xúc với người Mỹ. Nhưng đội trưởng Trung Quốc đã quyết định tiếp cận với Cowan, bắt tay và tặng một bức tranh lụa in hình núi Hoàng Sơn. Cowan đáp lại bằng chiếc áo phông in biểu tượng hòa bình và lời bài hát Let It Be của The Beatles. Khoảnh khắc này được các phóng viên chụp lại, lan truyền khắp thế giới và được gọi là cú ping ngai vàng khắp địa cầu, theo tạp chí The Times. Sự việc được báo cáo lên ông Mao Trạch Đông, người ban đầu do dự nhưng sau đó quyết định mời đội Mỹ sang thăm Trung Quốc. Thế là đội bóng bàn Mỹ đã đến Trung Quốc, thi đấu những trận giao hữu ở Thiên Tân, Quảng Châu, Bắc Kinh, Thượng Hải. Họ được đón tiếp như những nguyên thủ quốc gia, tham quan Vạn Lý Trường Thành, Cố Cung, nhà máy thép, nông trại, thưởng thức các buổi tiệc và các buổi biểu diễn văn nghệ. Tại sân vận động thủ đô Bắc Kinh, 20.000 khán giả đã theo dõi các trận hữu nghị trước, thi đấu sau, khẩu hiệu thể hiện tinh thần hòa bình. Trong chuyến thăm, Mỹ nới lỏng kiểm soát tiền tệ với Trung Quốc và Nixon công bố giảm cấm vận du lịch và thương mại. Tác động của ngoại giao bóng bàn là rất sâu rộng và lâu dài. Chỉ 10 tháng sau, Nixon thực hiện chuyến thăm lịch sử đến Bắc Kinh. Nixon gọi đó là tuần lễ thay đổi thế giới. Năm 1972, đội Trung Quốc lại thăm Mỹ, tiếp tục xây dựng cầu nối. Sự kiện này giúp Trung Quốc thoát cô lập quốc tế, mở cửa kinh tế và trở thành một cường quốc như ngày nay. Đối với bóng bàn, nó củng cố vị thế môn thể thao này ở Trung Quốc. Chính phủ đầu tư mạnh hơn vào đào tạo, biến thành công thể thao trở thành biểu tượng ổn định xã hội và sức mạnh quốc gia. Quả bóng nhỏ di chuyển quả bóng lớn. Đúng là bóng bàn đã thay đổi cả quả địa cầu. Năm 2021, nhân dịp kỷ niệm 50 năm,
Mỹ và Trung Quốc tổ chức trận giao hữu ở Houston với sự tham gia của các cựu vận động viên, chứng tỏ di sản của bóng bàn vẫn còn sống động. Ngoại giao bóng bàn không chỉ giải thích tại sao Trung Quốc giỏi bóng bàn mà còn minh họa cách họ biến một môn thể thao ngoại nhập thành công cụ khẳng định vị thế toàn cầu. Tóm lại, dù bóng bàn không xuất phát từ Trung Quốc, họ đã biến nó trở thành môn thể thao mang dấu ấn riêng nhờ văn hóa đại chúng, hệ thống đào tạo đỉnh cao, kỹ thuật sáng tạo, tâm lý thi đấu vững vàng và đặc biệt là vai trò lịch sử qua ngoại giao bóng bàn. Sự thống trị của Trung Quốc không phải là ngẫu nhiên. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.